Tư vấn cối xay giá rẻ, cối xay nào ngon trong khoảng tầm 3 triệu đồng hay là cối xay nào dưới 3 triệu đồng mà có thể dùng được với Pico Presso hay là vân vân và mây mây là những cái câu hỏi mà mình đã nhận được rất nhiều trên kênh Espresso Maker rồi, nhưng mà thực tế thì mình chưa làm bất kể một cái video nào về những cái dòng cối xay giá rẻ cả. Đơn giản bởi lẽ là ở những cái thời điểm trước đấy thì đối với mình những cái cối xay giá rẻ nó không phải là những cái tên mà mình muốn đề xuất cho các bạn. Cơ bản nó vẫn là những cái chiếc cối xay hiệu năng ổn, có thể dùng được với nhiều những cái phương pháp khác nhau như là pour over hay là espresso với cả những cái dòng máy cơ bản. Cái tiêu chuẩn của mình nó không là gì cả, nhưng mà đối với cá nhân mình thì cái gì mình thấy ổn mình mới làm, và đến bây giờ thì cái ổn đấy nó đã xuất hiện rồi. Thammo C3 Espresso chính là câu trả lời của một chiếc cối xay giá rẻ mà mình muốn đề xuất với các bạn. Đây là Thammo C3 Espresso, phiên bản nâng cấp của phiên bản C3 cơ bản đã được ra đời vào năm ngoái. Trên thị trường bây giờ chiếc Thammo phiên bản cơ bản đang có giá khoảng 1,4 triệu, thì cái chiếc Thammo C3 Espresso này nó sẽ có giá là 1,7 triệu. Và nếu như bạn đang hướng đến một cái chiếc cối xay tay để có thể tự mình pha cà phê cho bản thân, cho gia đình, cho bạn bè, thì mình nghĩ 1,7 triệu này sẽ là 1,7 triệu ý nghĩa nhất mà bạn bỏ ra để bắt đầu cái hành trình thú vị này. Trước khi mà đi sâu hơn vào chiếc Thammo C3 Espresso thì mình muốn giải thích một chút về phân khúc những cái chiếc cối xay giá rẻ. Nó sẽ có Q2, nó sẽ có C3, nó sẽ có một vài những cái hãng khác như là Linh Long hay là King Grinder K0 chẳng hạn. Ở đấy, những cái chiếc cối xay này mình đã từng trải nghiệm ít nhiều rồi, và mình có một cái nhận xét chung là nó đều là những cái cối xay ở cái mức là dùng được. Có nghĩa là bạn có thể xay thô dành cho cold brew, cho pour over, hay là xay mịn hơn dành cho espresso. Với những cái dòng máy cơ bản như là Nano Presso hay là Basic hay là Mini Presso của Staresso thì nó sẽ chỉ dừng lại ở đấy thôi. Có thể nó vẫn có đủ khả năng để xay espresso cho những cái dòng máy cao cấp hơn một chút như kiểu là Pico Presso chẳng hạn. Nó gọi là có thể xay được thôi, chứ là nó không hoàn toàn đáp ứng được cái mục tiêu của chúng ta, vì những cái lý do sau đây. Thứ nhất là trong quá trình xay nó sinh ra rất là nhiều nhiệt, và cái thứ hai là cái bước tinh chỉnh của nó không đủ lớn để chúng ta có thể tìm ra một cỡ xay tối ưu để phục vụ cho quá trình chiết xuất. Đối với mình thì mình nghĩ đấy là những cái phương án xay espresso rất là chấp vá, và nó không khiến cho cái trải nghiệm cà phê của chúng ta thú vị hơn phần nào, mà nó sẽ gây ra những cái sự khó chịu nhất định, như là cái việc chúng ta uống một cái loại cà phê mà kiểu gì nó cũng đắng chẳng hạn, hay là cái việc mà chúng ta luôn luôn phải tìm cách để đối phó với nó, như kiểu là nén chặt hơn, hay là xay mịn mà lại nén nó lỏng đi, hay là như nào đấy tùy, thì mình nghĩ nó sẽ không phải là một cái phương án hoàn hảo. Còn lại ở những cái yếu tố khác như là xay để pour over, để hand brew, thì những cái cối xay này nó đem đến một cái độ đồng đều cũng không quá ấn tượng, đủ dùng, và nó cũng sinh ra tương đối nhiều hạt mịn. Thì ok, nó là những cái cối xay giá rẻ và thị trường đã nhận biết đến nó, đã hiểu nó và đã chấp nhận khi mà mình bỏ ra một cái số tiền nhỏ thì mình sẽ đánh đổi lại một cái chất lượng nó chỉ gọi là vừa đủ dùng, vừa đủ để chúng ta có một cái trải nghiệm mới với cà phê tươi ngon, pha đến đâu xay đến đấy, thì nó chả có gì để nói cả. Mãi đến với chiếc Thammo C3 Espresso mới được ra đời trong năm nay này thì mình mới cảm nhận được thấy là một chiếc cối xay giá rẻ xứng đáng để mua. Và khi bạn mua, mình cảm thấy là bạn sẽ sở hữu một cái món hời. Hời đầu tiên là với 1,7 triệu mình không nghĩ là chúng ta sẽ sở hữu một cái chiếc cối xay với cả chất lượng build tốt như thế này. Thì đây là một chiếc cối xay được hoàn thiện gần như 100% bằng kim loại. Tất cả những cái bộ phận này đều làm kim loại trừ cái núm nhựa này ra. Thì với cái núm nhựa này mình cũng cảm nhận được một cái độ hoàn thiện rất là tốt của Thammo C3 khi mà nó làm khá là dày, khá là đặc, và cảm giác cầm trên tay rất là thoải mái. Chúng ta sẽ có một điểm cộng cho cái chất lượng cầm nắm ban đầu cũng như là cái chất lượng build gần như hoàn toàn bằng kim loại của C3. Điểm cộng thứ hai đối với mình là cái trải nghiệm cái tay quay này. Cái tay quay này thì mình cũng hơi OCD một chút nhẹ, khi mà gần như tất cả những cái chiếc cối xay nó có cái độ dơ ở cái tay quay này khá là lớn, thì đối với chiếc C3 Espresso này có cái độ dơ khá là nhỏ, và khi mà mình xoay một vòng như này các bạn có thể cảm nhận được cái độ đồng tâm cũng như là cái chất lượng build nó rất là đẹp, rất là thỏa mãn của cái chiếc C3 Espresso. Cả cái phần nắp này nó cũng được hoàn thiện bằng kim loại, được CNC khá là đẹp mắt, khá là mềm mại. Thì phải nói là trên thị trường cối xay tay thì có hàng nghìn cái tên, và cũng có một vài cái tên trong số đấy sử dụng cái phần nắp này bằng kim loại, nhưng tất cả những cái cối đấy mình đã nhìn qua rồi, trông nó xấu. Còn phần thân này thì về cơ bản chúng ta không có khác biệt gì nhiều cả. Ở cái phần thân bên trên này vẫn là một cái thiết kế rất nhiều những cái rãnh vuông nhỏ để chúng ta có thể cầm nắm trên tay một cách chắc chắn nhất. Và cái điểm đặc biệt nhất là cái phần cốc đựng cà phía dưới này, họ đã không làm chung một cái phần rãnh này. Thì đối với cả C3 Espresso này, nó làm nhẵn ở dưới này, nó tạo ra tổng thể một cái cối xay trông nó có cái độ sang trọng hơn, có cái độ mềm mại hơn, và nó có cái tính thẩm mỹ cao hơn rất nhiều. Và phải kể thêm nữa là ở dưới này chúng ta sẽ có một cái lớp cao su để lót, đặt lên đặt xuống cảm giác rất là êm ái, rất là nhẹ nhàng.
thì tất cả những cái yếu tố hoàn thiện này đều phải dành lời khen cho C3. Họ có cái tư duy hoàn thiện sản phẩm của mình qua thời gian rất là tốt đối với cả cái C2 khi mà bạn cầm trên tay, hay là C3 hay chăng nữa nhé. Đến khi bạn cầm C3 Espresso, bạn có một cảm giác khác hẳn. Quay lại phải nhắc đến Thammor, thì Thammor trong những năm gần đây làm thực sự tốt. Họ ra đời những cái sản phẩm mới, họ nâng cấp những cái sản phẩm cũ, họ khiến cho những cái sản phẩm mới trở nên hoàn thiện hơn, cảm xúc hơn, xứng đáng để trải nghiệm và sử dụng hơn, thì chúng ta phải khen thôi. Và tiếp theo thì đi vào bên trong thì chúng ta sẽ có những cái thay đổi của C3 Espresso so với cả C3 bản thường. Đầu tiên là ở cái phần rằng này. Rằng là một cái bộ phận rất quan trọng của một cái cối xay. Nó đảm bảo cho một cái cối xay có cái độ đồng trục cao, qua đấy thì đem đến một cái hiệu năng hoạt động bền bỉ, đồng đều. Cái phần rằng này ở C3 hay là C2 bản thường nó được làm bằng nhựa. Đối với cả C3 bản Espresso nó sẽ là một cái khối kim loại nối liền với thân luôn. Qua đây nó đem đến một cái cảm giác cực kỳ tin cậy, cực kỳ chắc chắn. Thực ra nó cũng không phải là một cái gì đấy quá to tát đâu, rất nhiều cối khác đã làm rồi, nhưng mà nó là một cái nâng cấp. Tiếp theo thì ở dưới đây chúng ta sẽ tháo ra. Đây là cái vòng đệm tinh chỉnh. Cái vòng này nó khiến cho mỗi click của chiếc Thammor C3 này nó chỉ còn 23 micron thôi. Nó sẽ tương đương với cả chiếc 1Z Espresso K Plus đấy. So với cả trước đấy là khoảng tầm 58 micron của chiếc C3 thôi, nếu mình nhớ không nhầm. Qua đấy nó khiến cho chiếc C3 Espresso này nó có những cái bước tinh chỉnh chi tiết hơn, phù hợp với cả Espresso hơn. Thì với cả Thammor C3 bản Espresso này chúng ta sẽ có một cái bước tinh chỉnh không phải là quá chi tiết, nhưng mà nó đủ chi tiết để chúng ta có thể xử lý được với cả những cái dụng cụ như là Picopresso, Flame Pro 2, Flame Neo, vân vân và mây những cái sản phẩm cùng phân khúc như thế trở xuống chẳng hạn. Thì ở đây họ không làm cái gì quá phức tạp cả, họ chỉ đơn giản là làm những cái lỗ nhỏ ở đây này nó nhiều hơn thôi. Ngoài ra thì trên này nó cũng sẽ là một cái bảng số từ 0 cho đến 9. Trong đấy thì mỗi số nó sẽ có 3 click. Nghĩa là ở đây chúng ta sẽ không phải đếm click như những chiếc Comandante C2, C3 hay là những chiếc cối xay có cơ chế tương tự nữa, mà chúng ta sẽ chỉ cần vặn kịch vào nó sẽ về số 0. Sau đấy thì chúng ta vặn và chỉnh theo số. Thì với cả cái hệ thống số má như này thì chúng ta sẽ có cái khả năng vận hành cái chiếc C3 Espresso nó đỡ tốn thời gian hơn rất là nhiều. Khi mà đối với cả những cái chiếc máy xay mà phải đếm click ấy, chúng ta sẽ mất rất là nhiều thời gian trong cái lúc ban đầu pha chế cà phê. Khi mà chẳng hạn thay đổi phương pháp pha chế, chúng ta sẽ phải vặn hết về 0, sau đấy chúng ta đếm từng click một. Chưa kể đến cái việc mà trong cái lúc chúng ta đếm, nhiều khi chúng ta đếm sai, đếm lại. Nghe thì đơn giản thôi, nhưng mà trong cái khoảnh khắc đấy bạn sẽ rất là khó chịu. Nhất là đối với cả những cái người mới nữa, thì cái bộ môn pha chế cà phê này nó tồn tại rất nhiều những con số. Như với pour vời đi chẳng hạn, thì mình nghĩ là chúng ta sẽ tối giản được những cái đấy. Nó sẽ là những cái giá trị mà mình nghĩ là cần thiết. Nhất là C3 Espresso nó là cái chiếc cối dành cho cái tệp khách hàng là entry level. Họ sẽ giảm thiểu được rất nhiều những cái confuse, những cái bối rối lúc ban đầu khi mà đến với cà phê. Rồi, thế là chúng ta đã đi qua tất cả những yếu tố về mặt chất lượng hoàn thiện bên ngoài hay là những cái thay đổi bên trong của chiếc C3 Espresso đến từ Thammor. Và cá nhân mình cảm thấy đối với cả tất cả những cái gì mà chúng ta trải nghiệm được, chúng ta sờ nắm được, thì cái giá 1.700.000 đồng là một cái giá mà chúng ta rất xứng đáng để bỏ ra với cả một cái chất lượng hoàn thiện ở cái mức đến như thế này. Thế nhưng cái giá trị của một chiếc cối nó sẽ không chỉ dừng lại ở những cái trải nghiệm vật lý sờ nắn bên ngoài, mà nó sẽ còn ở cái yếu tố hiệu năng. Thì chúng ta sẽ đến với chiếc lưỡi này trước. Thì lưỡi này nó sẽ là cái phong cách lưỡi S2C, nghĩa là spine to cut, nghiền nhỏ sau đó thì cắt. Đây là một cái phong cách lưỡi mà Thammor họ đã theo đuổi rất là nhiều năm rồi, và đến thời điểm này thì mình cảm giác nó có một cái độ chín rồi. Nó đem đến một cái hiệu năng sử dụng mình nghĩ là khác biệt và thực sự nó có giá trị của nó. Nhìn vào cái phần lưỡi xay này, nó sẽ có những cái phần cứa bên trên, thì đây là cái đoạn spine đấy. Cà phê trước khi đến với cả những cái lưỡi xay sắc ở phía dưới này, nó sẽ được nghiền ở bên trên. Thì qua đấy, đây là một cái thiết kế nó mang tính là trợ lực. Khi mà chúng ta nghiền như thế thì bạn có thể hiểu là xay tay ở nhà bạn thường sẽ có một vài shop bạn set size cỡ xay chẳng hạn, sau đó bạn đổ ngược lại vào cối để bạn xay lại. Thì khi đấy bạn xay bạn sẽ cảm thấy gì? Cảm thấy nó cực kỳ nhẹ và mượt tay, đúng không? Thì cái cơ chế này nó giúp cho cái việc xay cà phê sẽ tương tự như thế, nghiền nhỏ cà phê thành nhiều những cái hạt nhỏ vừa, sau đấy mới cắt thành những cái hạt nhỏ hẳn. Qua đó thì những cái cảm nhận của mình về cái trải nghiệm xay tay với chiếc C3 Espresso này, nó là mượt, nó là nhẹ, nó là rất thỏa mãn đối với cả một cái cối xay như này. So với Comandante nhé, thì thực tế nó mượt không hề kém cạnh, chỉ có điều là những cái trải nghiệm của nó về mặt chi tiết nó sẽ không bằng thôi. Đấy là mình nói về khía cạnh là chúng ta trải nghiệm xay espresso ấy nhá. Còn đối với cả những cái phương pháp xay thô dành cho pour, cho cold brew thì mọi thứ vẫn diễn ra cực kỳ nhẹ nhàng như tất cả những cái cối xay khác thôi.
Rồi ok, một cái thiết kế lưỡi xay đặc biệt như này thì nó có những cái điểm mạnh mà không cái lưỡi xay nào có được, nhưng mà nó cũng có những cái điểm yếu riêng của nó. Thì đầu tiên là đối với cả những cái phương pháp hand brew, khi mà nó nghiền những cái hạt ra thành nhiều những cái mảnh nhỏ ấy, thì trong đấy nó sẽ có những cái mảnh bị cán mỏng ấy, nó mỏng dẹt như này, nó sẽ không đi qua cái phần lưỡi xay này mà nó xuống thẳng cái phần cốc đựng cà đấy này luôn. Thì qua đấy nó tạo ra một cái sự không đồng đều nhất định cho chúng ta trong cái việc mà xay những cái phương pháp xay thô. Còn về tỷ lệ hạt mịn, cái cối xay này nó đem đến một cái tỷ lệ hạt mịn khá là vừa phải, nó không bị nhiều đâu. 15g nó ra khoảng 0,7g hạt mịn thì mình nghĩ nó là một cái con số rất là hợp lý rồi. Điểm yếu tiếp theo của cái cơ chế lưỡi xay này trong cái quá trình chúng ta xay espresso là chúng ta sẽ gần như là xay hạt cà phê làm 2 lần. Thì cái việc mà chúng ta để cái hạt cà phê bị ma sát càng nhiều thì nó sẽ càng sinh ra nhiều nhiệt trong cái quá trình xay. Thì đối với cả những cái hạt có thể chất cứng hay là những cái hạt mà rang nhẹ như là medium light hoặc là rang light đi, mình xay cho espresso thì khi mà xay xong mình cảm giác ở cái phần này nó lên nhiệt khá là nhiều, hạt cà phê đã bị sinh nhiệt và qua đấy nó sẽ ảnh hưởng đến cái quá trình mà chúng ta pha chế và chúng ta thưởng thức cái ly cà phê. Nhưng mà với mình là một người sử dụng khá là phổ thông thôi, mình trải nghiệm mình không cảm thấy những cái dấu hiệu tiêu cực gì đấy đáng kể trong cái ly espresso của mình, mặc dù cái quá trình xay xong nó nóng thật. Thì một cái cối xay khi mà xay mà nó sinh nhiệt thì mình nghĩ nó chắc chắn là một điểm trừ, chúng ta sẽ không có gì để phủ nhận nó cả. Nhưng mà trên thực tế thì nó sẽ chỉ là một cái điểm trừ nhỏ thôi, tại vì trong cái quá trình trải nghiệm tất cả mọi thứ nó diễn ra theo một cách mình không nghĩ là nó đem đến một cái lấn cấn gì đấy nó quá khó chịu trong cái quá trình mà chúng ta thưởng thức cái ly espresso được pha ra từ cái chiếc cối xay C3 Espresso này. Và đấy là tất cả những cái gì liên quan đến C3 Espresso. Và bây giờ mình sẽ tổng hợp những cái trải nghiệm của mình với cả những cái phương thức là Espresso và Pour. Thì với Espresso mình đa phần trải nghiệm nó chung với cả Picopresso, tại vì ở đấy thì mình nghĩ Picopresso là một cái dụng cụ pha chế trên thị trường hiện tại. Nó như kiểu là một cái thước đo chuẩn mực dành cho những cái cối xay giá rẻ như này. Nó cần một cái cỡ xay, cần những cái độ tinh chỉnh vừa phải với những cái loại hạt cà khác nhau, vì nó sử dụng cái giỏ bottomless, có nghĩa là xay được cho nó thì nó là một cối xay khá là ổn rồi. Thì với Picopresso mình xay ra ở 3 đến 4 những cái cỡ xay khác nhau với từng loại hạt, với từng cái lượng cà phê khác nhau, thì ở đây nó đều hoạt động tốt, có nghĩa là cái bước tinh chỉnh của nó phù hợp với cả một cái dụng cụ giỏ lọc đáy thủng như là Picopresso. Còn đối với cả những Robo cà phê lát hay là Flan 58 thì thực tế mình nghĩ là nó vẫn có thể đáp ứng được, nhưng mà quay trở lại câu chuyện là liệu ai mua những cái dụng cụ đấy mà sử dụng những cái cối xay như là C3 như thế này. Thành ra là mình nghĩ là chúng ta sẽ bỏ qua cái câu chuyện đấy ở đây, không cần phải thử và cũng không cần biết là nó có được hay không để làm gì cả. Còn về mặt hương vị thì C3 Espresso nó đem đến một cái ly espresso mình cảm thấy nó có độ cân bằng cao, tất cả mọi thứ diễn ra đều ổn mượt mà, nó không đem đến một cái cảm giác như là bị đắng, bị khó chịu khi mà bị sinh nhiệt quá nhiều sau khi xay xong. Tất nhiên đối với cả những cái hạt rang lai khi mà xay espresso dành cho Pico ấy, cái việc sinh nhiệt nó vẫn là có, nhưng mà ở đấy thì những cái trải nghiệm của mình nó không bị ở một cái mức quá tệ như ngày xưa mình sử dụng với cả chiếc Slim Plus nhá. Xay xong rất là nóng và khi mà pha ra một cái ly espresso thì tất cả những cái ly ấy nó đều đắng, không thể làm cách nào đều không đắng được cả. Thì đối với cả chiếc C3 Espresso thì cái việc sinh nhiệt nó không đến mức mà khiến cho cái shot espresso của chúng ta sẽ có cái vị đắng tiêu cực, mà nó sẽ vẫn là một cái ly espresso bình thường, có hương vị ổn chấp nhận được. Tiếp theo là đến với cả Pour thì mình đã test rất nhiều rồi, thì cái độ đồng đều của C3 Espresso đem đến cho những cái cỡ xay thô nó là không được tốt cho lắm. Mặc dù tỷ lệ hạt mịn là không cao nhé, nhưng mà cái độ đồng đều không tốt nó khiến cho cái việc mà chúng ta pha một cái bình Pour nó thường có những cái nốt đắng nhẹ nhẹ. Thì mình đã thử với cả nhiều loại hạt khác nhau, nhiều cỡ xay khác nhau, từ việc Pour mịn cho đến việc Pour thô thì nó đều gặp cái tình trạng chung đấy cả, mà mình sẽ không gặp nó đối với những cối xay khác như là Comandante hay là OD. Thì mình nghĩ đấy là cái vấn đề của cái lưỡi xay Spy to Cut đấy, cho cái việc sử dụng Pour nó sẽ có cái độ không tương thích đâu đó. Tất nhiên là chúng ta đều có thể khắc phục được những yếu tố này, như kiểu là chúng ta sẽ dùng cái sàng bụi mịn đi này, hay là chúng ta sử dụng những cái kỹ thuật nhất định trong Pour để chúng ta giảm thiểu tối đa những cái rủi ro về mặt hương vị gặp phải. Về cơ bản thì mình nghĩ đối với cả 1,7 triệu bỏ ra, bạn sẽ có một cái chiếc cối xay đa dụng như Q2, như C2, C3 trước đấy. Ngoài ra thì nó đáp ứng hoàn toàn ổn với cả việc xay espresso cho những cái dụng cụ như là Fred Pro 2, Picopresso, những cái dụng cụ ở cái phân khúc đấy đổ xuống đi thì nó hoạt động rất là ok. Và đây là toàn bộ những cái cảm nhận của mình về chiếc cối C3 Espresso. Đây là một cái sản phẩm tốt, và nếu như bạn đang có cái budget khoảng tầm 2 triệu đồng cho một chiếc cối xay tay thì mình nghĩ đây là một cái ưu tiên số 1. Còn bây giờ thì trước khi tắt video đi,
hãy để lại một like, một subscribe và comment cái cảm nhận của bạn về chiếc C3 Espresso ở dưới phần comment của video. Ngoài ra thì mình sẽ để một cái link mua hàng ở trong cái phần mô tả, cũng như là những cái đường link donate ở những cái mệnh giá 5.000, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000 để bạn muốn ủng hộ, bạn có thể ủng hộ chúng mình sẽ mua những cái dụng cụ pha chế cà phê về review cho các bạn, và sau đấy thì giveaway lại cho cộng đồng bằng cái số tiền đấy. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại cho các bạn trong những video lần sau của Espresso Maker. Bye bye.